thăm phụ vương lần cuối. Vừa đến ngoại ô Kapilavatthu, Đức Phật dừng lại một lát trên ngọn đồi thấp, đưa mắt nhìn quanh. Đây là chỗ mà thuở xưa Đức vua Sutthodana đã thuyết phục cho ngài nghe, lúc ấy mới 7 tuổi. Phải biết yêu đất nước gấm vóc núi sông xanh tươi kỳ vĩ, và dường như suốt 60-70 năm làm vua, ngài đã làm đúng như vậy. Nhưng bây giờ người sắp ra đi thì dường như khí số đất nước cũng từ thuận mà sang suy như định luật tự nhiên của vạn hóa. Những dãy núi xa xanh xanh thuở xưa kia, giờ nhiều vùng đã vàng cháy tiêu điều ủ rũ. Những bình nguyên trù mật bây giờ nhiều nơi đã hoang hóa xác xơ. Rõ ràng là do hạn hán đang đổ xuống xứ sở này, nên đời sống nhân dân chắc đang chịu đựng sự khó khăn và vất vả. Tuy nhiên đấy chỉ là nguyên nhân gần, còn nguyên nhân xa là vì những người lãnh đạo đất nước không đủ trí và tâm trong những chương trình cải cách. Cái lực kéo, cái sức trì trệ của bộ máy công quyền mà ngài đã biết, chỉ có sức của vài ba người thì không thể cứu vãn nổi. Chỉ có cách duy nhất là hãy an trú dòng tộc vào quy giới, để họ có chỗ nương tựa cho những đời sau. Khi đại chúng đến nghỉ ngơi tại đại viên Nirottarama, thì Đức Phật cùng hai vị đại đệ tử Anandananda và Rahula đi đến hoàng cung, vào thẳng tẩm cung để thăm đức vua Sutthodana tại giường bệnh. Bệnh già thôi nên người còn rất tỉnh táo. Những khuôn mặt rạng rỡ và lời chào hỏi như xoắn xít vào nhau. Phụ vương vẫn còn khỏe, lời Đức Phật. Con nhớ phụ vương quá, Nanda nói sụt sùi rơi lệ. Vua nội có nhớ cháu không? Cháu nhớ thương vua nội lắm. Rồi Rahula chạy đến ôm chầm đức vua Sutthodana mà nước mắt chảy ròng rã. Ôi, con cháu của trẫm ở đây đầy đủ cả rồi. Đức vua Sutthodana quàng tay ôm cháu nói, trẫm vui mừng và mãn nguyện rồi. Bây giờ ra đi sẽ nhẹ nhàng thanh thản xiết bao. Đại đức Ananda đứng cạnh một bên giường, nắm tay nhà vua sửa lại tấm đắp, mỉm cười hỏi, vua bác ơi, có chắc là nhẹ nhàng thanh thản không? Chắc. Vua cũng cười đáp. Hai vị đại đệ tử như đồng lúc nói, chỉ còn chút xíu dính mắt nữa mà thôi. Lát sau lệnh bà Gotami, công nương Yasodhara tìm đến, rồi họ cùng tiếu tích bên Rahula Nanda. Hai vị đại đệ tử đứng yên tĩnh, và họ thấy thiên chúng thiện dạ so rất đông. Đức Phật đến nắm hai tay đức vua Sutthodana, rồi thuyết cho nhà vua nghe một thời pháp, đúng như hai vị đại đệ tử đã thấy, để cắt đứt những vi tế phiền não còn sót lại. Sau thời pháp, đức Sutthodana đoạn lìa ái sắc, vô sắc ái, ngã mạn, phóng tâm và vô minh, chứng đắc A-la-hán đạo, A-la-hán quả. Thiên chúng và thiện dạ xoa cũng có rất nhiều vị đi vào dòng thánh an trú bất động tâm. Thế là đã làm xong những việc cần phải làm đối với đấng sinh thành. Đức Phật quan sát thọ hành, biết là còn đúng 7 ngày nữa nhà vua mới xả bỏ ngũ quẩn. Ngài trở về đại viên Nirottarama, chỉ để lại Rahula. Suốt 2 ngày sau đó, buổi sáng nào Đức Phật và chừng 50 vị trưởng lão cũng đi bát tại hoàng cung, ghé thăm vua cha, độ trai rồi thuyết pháp. Đặc biệt ngài nhắm đến thành phần con cháu hoàng gia quý tộc và con cháu đại thần, chiến sĩ, thị nữ gia nhân. Trong thời gian này, hai vị đại đệ tử phải bận rộn nhiều việc, vì số thanh niên, trung niên thuộc dòng tộc Sakya cùng vài thành phần giai cấp khác xin xuất gia tỳ khưu mỗi ngày mỗi đông. Đặc biệt hôm ấy, Đức Phật tiếp chuyện 4 vị dòng dõi hoàng tộc thành Pawa, nước Mala, đến Kapilavatthu có việc. Đấy là 4 vị hoàng thân Votika, Subahu, Viliya, Uttiya. Trong vị nào sắc tướng cũng trung hậu và đoan chánh. Họ kể rằng mấy năm trước đã may mắn thấy được uy lực siêu phàm vô song của Đức Phật trong ngày hóa độ thân quyến.
Còn nữa, họ được nghe những thời pháp chân chánh mà tai họ chưa từng được nghe, chưa bao giờ lại được hoan hỷ như vậy. Còn nữa, họ còn thấy thần thông diệu kỳ của hai vị đại đệ tử. Còn nữa, họ thấy được tăng tướng Ngô Phạm và giới hạnh thanh tịnh của các chư tỳ khưu tăng trong giáo hội này. Họ muốn được xuất gia từ dạo đó, nhưng mãi đến hôm nay, công việc gia đình thu xếp mới xong. Thế rồi sau đó cả bốn vị đều được xuất gia. Đức Phật bảo họ nên thu xếp để trở về Trúc Lâm Tịnh Xá mà hành đạo.